Đây là tàu sân bay Charles de Gaulle, chiếc tàu sân bay chạy năng lượng hạt nhân đầu tiên của Pháp và cũng là tàu sân bay duy nhất hiện nay của nước này. Là một tàu sân bay cỡ trung, Charles de Gaulle dài 261 m, rộng 64 m, lượng dã nước đầy tải chỉ khoảng 42.000 tấn, chưa bằng một nửa tàu sân bay Le Four của Mỹ. Nếu chỉ so trong khu vực châu Âu, Charles de Gaulle cũng không phải là tàu sân bay lớn. Nó nhỏ hơn tàu đô đốc Kuznetsov của Nga và cũng không to bằng tàu Queen Elizabeth của Anh. Về kích thước tổng thể, nó tương đương tàu Vikrant của Ấn Độ. Nhưng chỉ nhìn vào trọng tải thì chưa nói lên được gì. Xét về sức mạnh tác chiến tổng hợp, Charles de Gaulle chắc chắn nằm trong nhóm mạnh nhất châu Âu. Trước hết, Charles de Gaulle là tàu sân bay chạy năng lượng hạt nhân duy nhất trên thế giới ngoài Mỹ. Mặc dù hiệu suất lò phản ứng không quá nổi bật, nhưng về khả năng duy trì hoạt động thì vượt xa các tàu sân bay thông thường dùng động cơ thông thường. Tiếp theo, Charles de Gaulle cũng là tàu sân bay duy nhất ngoài Mỹ sử dụng hệ thống máy phóng. Điều này cho phép nó triển khai máy bay cảnh báo sớm cánh cố định, trong khi các tàu sân bay kiểu nhảy cầu chỉ có thể dùng trực thăng cảnh báo sớm với tầm quan sát nhỏ hơn rất nhiều. Về khả năng mang theo máy bay, Charles de Gaulle có thể mang hơn 40 máy bay. Cấu hình tiêu chuẩn gồm 2 phi đội Rafale, mỗi phi đội khoảng 12 chiếc, 2 máy bay cảnh báo sớm E-2C Hawkeye, một trực thăng AS-565 Panther chống ngầm, một trực thăng AS-365 Dolphin tìm kiếm cứu nạn, 2 trực thăng đa nhiệm NH-90. Dù quy mô không lớn, nhưng năng lực tác chiến tổng thể rất mạnh, đặc biệt là Rafale, loại tiêm kích có tính năng tổng hợp thậm chí vượt cả F-18 Super Hornet của Mỹ. Trong bối cảnh các nước NATO ngày càng phụ thuộc vào Mỹ và sử dụng thiết bị quân sự Mỹ, thì Pháp lại là quốc gia có tính tự chủ cao nhất trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng, ít phụ thuộc Mỹ nhất. Từ tàu sân bay đến máy bay hạm đều do Pháp tự sản xuất, và trong nhiều công nghệ then chốt vẫn hoàn toàn tự nghiên cứu. Có thể nói, Charles de Gaulle là một sự tồn tại độc nhất vô nhị tại châu Âu. Chào mừng đến với kênh Beam and Mer Military, nơi tập trung đánh giá khí tài quân sự các nước. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu biểu tượng sức mạnh của nước Pháp, tàu sân bay Charles de Gaulle. Sau khi Thế chiến II kết thúc, Pháp nhận thức sâu sắc tầm quan trọng của tàu sân bay đối với hải quân. Muốn xây dựng một lực lượng trên biển hùng mạnh, tàu sân bay là thứ không thể thiếu. Là một nước lớn tại châu Âu, việc sở hữu hạm đội tàu sân bay cũng là phương tiện quan trọng để Pháp phô diễn sức mạnh quân sự cũng như khả năng răn đe của mình. Vì vậy, Pháp rất nhanh chóng bắt tay vào chế tạo lớp tàu sân bay đầu tiên của họ sau Thế chiến II, lớp Clemenceau. Chiếc đầu tiên Clemenceau khởi công năm 1955, hạ thủy năm 1957 và biên chế năm 1961. Sau khi biên chế, nó lập tức trở thành soái hạm của Hải quân Pháp, hoạt động tích cực ở khu vực Địa Trung Hải. Là một tàu sân bay có lượng dã nước đầy tải chỉ 32.000 tấn, lớp Clemenceau có thể coi là chim sẻ tuy nhỏ nhưng ngũ tạng đều đủ. Nó sử dụng sự kết hợp giữa bố cục sàn đắp góc, máy phóng hơi nước và dây hãm đà thu hồi. Điều này khiến năng lực tác chiến tổng thể của nó giống như một phiên bản thu nhỏ theo tỷ lệ của tàu sân bay lớp Kitty Hawk, Tiểu ưng, cùng thời của Mỹ, vốn đã rất xuất sắc. Nếm được quả ngọt, người Pháp ngay từ cuối những năm 70 của thế kỷ trước đã bắt đầu lên kế hoạch cho thế hệ tàu sân bay tiếp theo. Phương án trải qua nhiều lần sửa đổi, cuối cùng vẫn xác định phương án thiết kế tổng thể kế thừa lớp Clemenceau nhưng gia tăng kích thước và nâng cấp hệ thống động lực. Chiếc tàu sân bay đầu tiên mang tên Charles de Gaulle bắt đầu được đóng vào năm 1987, nhưng giữa chừng liên tục gặp vấn đề. Chính phủ nhiều lần ngừng cấp vóm. Điều này dẫn đến việc tàu Charles de Gaulle phải đến năm 2001 mới chính thức được biên chế, tiêu tốn mất 14 năm. Khi đưa vào sử dụng, thân tàu đã xuất hiện tình trạng lão hóa, đường ống bị ăn mòn, thân tàu xuất hiện vết nứt. Điều này chắc chắn đã làm tăng đáng kể chi phí sử dụng sau này. Tổng chi phí chế tạo là 2,2 tỷ USD, tương đương một nửa so với tàu Ronald Reagan của Mỹ được biên chế cùng năm. Theo kế hoạch ban đầu, lớp tàu sân bay này dự định đóng 2 chiếc. Nhưng do đủ loại chậm trễ cũng như vượt quá ngân sách, Quốc hội Pháp vào năm 2005 đã bỏ phiếu phủ quyết phương án này. Trong đó,
Vụ bê bối nổi tiếng nhất đã xảy ra vào năm 2000. Tháng 11 năm 2000, khi tàu Charles de Gaulle đang chạy thử nghiệm trên Đại Tây Dương, một trong các chân vịt của tàu sân bay đã bị gãy. Giải thể, một phần cánh quạt bị tách rời và chìm xuống đáy biển. Sự cố này buộc tàu Charles de Gaulle phải vội vã quay trở lại cảng nhà để thay thế và kiểm tra lại hệ thống động lực. Thế nhưng, ai ngờ rằng hai chiếc chân vịt dự phòng hoàn toàn mới cũng gặp vấn đề về chất lượng. Hợp kim ở phần trung tâm chân vịt, do quy trình chế tạo không đạt chuẩn, đã xuất hiện rất nhiều bọt khí và vết nứt. Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến độ bền của chân vịt. Vụ việc nhanh chóng trở nên ầm ĩ. Chính phủ Pháp bắt đầu điều tra các bên liên quan và cuối cùng phát hiện ra nhà cung cấp chân vịt Atlantic Industries phải chịu trách nhiệm cho vấn đề này. Họ thậm chí đã biết về các khiếm khuyết trong chế tạo và vấn đề chất lượng không đạt chuẩn của chân vịt trên tàu Charles de Gaulle từ trước khi sự cố xảy ra, nhưng cuối cùng vẫn tiến hành lắp đặt. Điều đáng ngờ là ngay trong quá trình điều tra, một vụ hỏa hoạn bí ẩn đã thiêu rụi toàn bộ hồ sơ của bộ phận kỹ thuật và thiết kế của công ty này, gây cản trở cho việc điều tra sâu hơn. Quay trở lại với tàu Charles de Gaulle, do chân vịt dự phòng cũng bị lỗi và việc đặt hàng mới sẽ mất quá nhiều thời gian, người Pháp buộc phải tháo chân vịt từ tàu sân bay Clemenceau đã loại biên để lắp sang nhằm giải quyết tình thế cấp bách. Vấn đề nằm ở chỗ, chân vịt cũ này sẽ gây ra rung lắc dữ dội khi tàu sân bay di chuyển ở tốc độ cao. Do đó, tốc độ tối đa của Charles de Gaulle bị giới hạn chỉ còn khoảng 25 hải lý trên giờ, knots. Mãi đến năm 2008, tàu mới được lắp đặt chân vịt hoàn toàn mới do Mỹ chế tạo, giúp nâng tốc độ tối đa lên 27 hải lý trên giờ. Tuy nhiên, ngay cả với tốc độ này, nó vẫn bị coi là thuộc nhóm chậm nhất trong số các tàu sân bay. Nguyên nhân chính của việc này vẫn phải quy về hệ thống động lực hạt nhân trên tàu. Ưu điểm của động cơ hạt nhân. Tàu Charles de Gaulle hiện là tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân duy nhất trên thế giới, không thuộc về Mỹ. Điều này mang lại cho nó khả năng hoạt động liên tục, tầm hoạt động đáng nể cùng khả năng tăng tốc xuất sắc. Charles de Gaulle có thể tăng tốc lên 20 hải lý một giờ chỉ trong 4 phút và đạt tốc độ tối đa 27 hải lý một giờ trong vòng 7 phút. Để so sánh, các tàu sân bay động cơ truyền thống trước đây có thể phải mất hơn 10 phút mới đạt được tốc độ tối đa. Thứ hai là lò phản ứng hạt nhân chiếm không gian tương đối nhỏ, cũng không cần ống khói hay kho chứa nhiên liệu vận hành tàu, giúp nâng cao hiệu suất sử dụng không gian trên tàu. Nhược điểm chí mạng, trái tim tàu ngầm lắp cho tàu sân bay. Tuy nhiên, hai lò phản ứng hạt nhân trên tàu Charles de Gaulle cũng mang lại không ít vấn đề. Đầu tiên, để tiết kiệm chi phí thiết kế ban đầu, người Pháp đã không chế tạo một lò phản ứng chuyên biệt cho tàu sân bay. Thay vào đó, họ bê nguyên mẫu lò phản ứng K15 có sẵn trên tàu ngầm hạt nhân chiến lược lớp Triomphant, Khải Hoàn, sang để sử dụng. Nhưng đối với một tàu sân bay, hiệu suất của lò phản ứng K15 vẫn là hơi thấp, buộc phải tiến hành xử lý tăng áp và nâng cấp. Trong quá trình này, người Pháp rốt cuộc lại phải tốn nhiều tiền hơn, nhưng kết quả thu được lại không như ý. Công suất của lò phản ứng chỉ đạt khoảng 150 MW, khiến tốc độ tối đa của tàu chỉ dừng lại ở mức 27 hải lý một giờ. Đây là tốc độ tối thiểu để có thể dùng máy phóng hỗ trợ cất cánh an toàn cho tiêm kích Rafale đầy tải trong điều kiện không có gió. Thậm chí, nó còn chậm hơn 5 hải lý so với lớp tàu sân bay Clemenceau đã loại biên của chính họ. Vấn đề bảo trì và thiết kế. Thứ hai là vấn đề niên hạn sử dụng nhiên liệu, chu kỳ thay nhiên liệu. Các tàu sân bay lớp Nimitz của Mỹ cần nạp nhiên liệu khoảng 25 năm một lần, trong khi Charles de Gaulle là khoảng 7 năm một lần, tần suất cao hơn rất nhiều. Để thuận tiện cho việc bảo trì và đưa lò phản ứng ra vào khi thay nhiên liệu, đảo thượng tầng, tháp chỉ huy của tàu đã được bố trí dịch chuyển về phía trước nhiều hơn. Đây cũng là một điểm thiết kế khác biệt độc đáo của tàu Charles de Gaulle. Vị trí đảo thượng tầng khác biệt. Đa số các tàu sân bay hiện đại đều bố trí đảo thượng tầng, tháp chỉ huy, ở phần giữa hoặc lệch về phía sau của sàn tàu. Thiết kế này giúp tạo ra đường băng rộng rãi hơn, cung cấp nhiều không gian hơn cho máy bay trên hạm, đồng thời thuận tiện cho việc chỉ huy điều phối. Ngoài ra, việc trọng tâm của máy bay trên bong nằm lùi về phía sau cũng giúp tăng tính ổn định khi tàu di chuyển. Tuy nhiên, tàu Charles de Gaulle lại khác biệt hoàn toàn. Đảo thượng tầng được đặt ở phía trước sàn tàu.
Nguyên nhân của thiết kế này có hai lý do chính cho việc bố trí này. Thuận tiện bảo trì, giúp việc đưa lò phản ứng hạt nhân ra vào dễ dàng hơn khi cần thay thế nhiên liệu hoặc sửa chữa. Hạn chế về kích thước. Do kích thước tàu sân bay hạn chế, nếu đặt đảo thượng tầng ở phía sau, nó sẽ lấn chiếm không gian của đường băng hạ cánh góc angle deck, gây ảnh hưởng đến việc hạ cánh. Nếu đặt ở giữa, nó sẽ chia cắt không gian sàn đáp, gây bất lợi cho việc điều phối máy bay. Do đó, vị trí duy nhất khả thi là phía trước, dồn hai thang máy và khu vực chuẩn bị chiến đấu ra phía sau. Đây là giải pháp tối ưu để nâng cao hiệu quả vận hành trên sàn đáp. Tần suất xuất kích tối đa của tàu đạt 25 lượt trên chuyến trong mỗi 4 giờ. Ưu điểm và nhược điểm. Ngoài ra, việc đảo thượng tầng đặt phía trước cũng mang lại tầm nhìn cực tốt cho phi công khi hạ cánh. Không gian hai bên rất thoáng đãng, không hề thua kém so với tầm nhìn hạ cánh trên lớp tàu Ford của Mỹ. Tuy nhiên, nhược điểm cũng rất rõ ràng. Do đảo thượng tầng nằm quá xa về phía trước, máy phóng ở mũi tàu buộc phải đặt lệch sang bên trái. Điều này dẫn đến việc cả hai máy phóng trên tàu đều có vùng chồng lấn với đường băng hạ cánh. Hệ quả là tàu Charles de Gaulle không thể thực hiện đồng thời việc phóng máy bay và thu hồi máy bay, điều mà các tàu sân bay Mỹ làm được. Hệ thống ổn định thân tàu SATARP. Bên cạnh đó, việc đảo thượng tầng đặt quá xa về phía trước sẽ ảnh hưởng đến sự ổn định của tàu khi hành trình. Vì vậy, trên tàu Charles de Gaulle được trang bị một hệ thống cân bằng độc lập, hệ thống SATARP. Dưới sàn đáp có hai đường ray được chất đầy các khối đối trọng. Nguyên lý hoạt động giống như trò bập bênh. Khi thân tàu nghiêng về một bên, các khối đối trọng sẽ di chuyển về phía ngược lại để ổn định thân tàu. Nhờ hệ thống này, khi tàu Charles de Gaulle chạy ở tốc độ cao 27 hải lý trên giờ và thực hiện cú bẻ lái góc 30 độ, thân tàu chỉ nghiêng vỏn vẹn 1 độ. Khả năng giữ thăng bằng này không hề thua kém so với tàu sân bay hạt nhân hạng nặng 100.000 tấn lớp Nimitz của Mỹ. Khoang chứa máy bay, hangar của tàu Charles de Gaulle có thể chứa tối đa 25 máy bay. Mọi công tác bảo trì máy bay trên hạm đều được thực hiện tại đây. Các nhân viên kỹ thuật thường làm việc vào ban đêm, chịu trách nhiệm duy trì máy bay ở trạng thái tốt nhất. Tại đây thậm chí còn được trang bị 2 bệ thử nghiệm động cơ. Trong quá trình bảo dưỡng định kỳ, họ sẽ tháo động cơ máy bay ra và lắp vào bệ thử để kiểm tra hiệu suất tối ưu. Công tác bảo trì đóng vai trò vô cùng quan trọng, giúp nâng cao đáng kể tỷ lệ khả dụng của chiến đấu cơ. Tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu cao nhất đạt tới 94%. Điều này có nghĩa là nếu tàu sân bay mang đầy tải 3 phi đội tiêm kích Rafale ra khơi, thì trong số 36 chiếc, có tới 34 chiếc có thể cất cánh bất cứ lúc nào. Để so sánh, các tiêm kích F-18 trên tàu sân bay lớp Nimitz của Mỹ chỉ có tỷ lệ sẵn sàng cao nhất vào khoảng 80%. Hệ thống máy phóng C-13. Về máy phóng, tàu Charles de Gaulle sử dụng cùng loại máy phóng hơi nước C-13 giống như trên tàu sân bay lớp Nimitz của Mỹ. Tuy nhiên, do bị giới hạn bởi chiều dài sàn đáp, máy phóng trên tàu Charles de Gaulle chỉ dài 75 m, ngắn hơn so với chiều dài 95 m trên lớp Nimitz. Máy phóng này có thể phóng một chiếc máy bay nặng 25 tấn, đạt vận tốc 270 km/h chỉ trong vòng 2 giây. Gia tốc trọng trường lớn. Do hành trình của máy phóng ngắn hơn, nên quá trình tăng tốc máy bay diễn ra nhanh hơn và gắt hơn. Khi phóng từ tàu lớp Nimitz, phi công thường chịu gia tốc trọng trường khoảng 3-4 g, nhưng trên tàu Charles de Gaulle, con số này lên tới 4-5 g, tạo ra cảm giác dính ghế, lực đẩy mượt mạnh hơn nhiều. Khi hai máy phóng hoạt động luân phiên, cứ 30 giây lại có thể phóng một máy bay lên trời. Hệ thống thu hồi sử dụng 3 sợi dây hãm đà. Nó có thể khiến một chiếc máy bay đang lao đến với tốc độ 275 km/h dừng lại hoàn toàn trong khoảng cách chỉ 75 m. Quá trình hạ cánh trông khá thoát tim, cực hạn vì vị trí máy bay dừng lại chỉ cách mép sàn đáp chưa đầy 10 m. Khả năng tương thích hoàn hảo. Nhờ vào sự kết hợp giữa máy phóng và dây hãm đà, Catoba, Charles de Gaulle hiện là tàu sân bay duy nhất trên thế giới, ngoài các tàu của Mỹ, có khả năng vận hành tất cả các loại máy bay của Hải quân Mỹ, bao gồm máy bay vận tải C-2 Greyhound, máy bay cảnh báo sớm E-2 Hawkeye và tiêm thích F-18 Super Hornet. Ngược lại, tất cả các máy bay của Hải quân Pháp cũng hoàn toàn có thể hoạt động trên tàu sân bay Mỹ.
Giai đoạn đại tu và nỗi lo về nhân lực. Năm 2017, tàu Charles de Gaulle bước vào giai đoạn đại tu giữa vòng đời, Midlife Refit. Quá trình này kéo dài khoảng 2 năm. Trong suốt khoảng thời gian đó, nước Pháp không có bất kỳ tàu sân bay nào để sử dụng. Tuy nhiên, điều khiến họ lo lắng nhất không phải là con tàu, mà là trình độ chuyên môn của phi đội không quân trên hạm. Rốt cuộc, việc rời xa sàn đáp tàu sân bay tới 2 năm là một khoảng thời gian rất dài. Kỹ năng của phi công và nhân viên kỹ thuật có thể bị sụt giảm nghiêm trọng. Cành ô liu từ người Mỹ. May mắn thay, người Mỹ đã chìa cành ô liu. Họ mời phi đội bay của tàu Charles de Gaulle sang huấn luyện ngay trên tàu sân bay Mỹ. Người Pháp đương nhiên vui vẻ chấp nhận. Vì vậy, vào năm 2018, Hải quân Pháp đã cử 13 máy bay cùng 350 nhân sự đến bang Virginia để cùng huấn luyện với quân đội Mỹ. Sự kiện này được gọi là Chiến dịch Chesapeake, diễn ra trên tàu sân bay USS George H.W. Bush. Củng cố sức mạnh. Đây là lần đầu tiên có một lực lượng máy bay nước ngoài thực hiện huấn luyện tích hợp sâu trên tàu sân bay Mỹ. Hình ảnh F-18 và Rafale sát cánh bên nhau tác chiến là minh chứng rõ nét. Đây là một cơ hội tuyệt vời để học hỏi từ lực lượng hải quân mạnh nhất thế giới. Trong khoảng thời gian này, người Pháp không những củng cố mà còn tăng cường đáng kể kinh nghiệm vận hành máy bay trên hạm của mình. Giới hạn của tàu hạt nhân. Khả năng hoạt động liên tục, thời gian bám biển của tất cả các tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân đều phụ thuộc mật thiết vào lượng nhu yếu phẩm mà chúng có thể mang theo. Tàu Charles de Gaulle có thể mang tối đa 315 tấn thực phẩm, 600 tấn đạn dược và 3.400 tấn nhiên liệu hàng không. Lượng dự trữ này cho phép tàu hoạt động độc lập trong khoảng 45 ngày. Tuy nhiên, lượng nhiên liệu hàng không dự trữ chỉ đủ để máy bay trên hạm thực hiện khoảng 700 lượt xuất kích. Nếu tính theo tần suất xuất kích cao nhất của tàu là 80 lượt một ngày, thì chưa đầy một tuần là tàu sẽ cạn sạch nhiên liệu cho máy bay. Chính vì vậy, tàu sân bay thường luôn có tàu tiếp vận đi kèm. Trong các nhiệm vụ cường độ cao, sẽ có tới 2 tàu tiếp vận đi cùng để đảm bảo tổng lượng nhiên liệu trên tàu không bao giờ tụt xuống dưới mức 70%. Biên chế nhân sự. Là một tàu sân bay hạng trung, Charles de Gaulle có biên chế đầy đủ khoảng 2.000 người, bao gồm 1.400 thủy thủ đoàn vận hành tàu và 600 nhân sự thuộc phi đội không quân. Ẩm thực và đời sống. Cuộc sống trên tàu sân bay có thể nói là khá phong phú. Đầu tiên hãy nói về chuyện ăn uống. Trên tàu Charles de Gaulle có hơn 40 đầu bếp làm việc liên tục từ 5 giờ sáng đến 8 giờ tối mỗi ngày để cung cấp các bữa ăn đa dạng cho thủy thủ đoàn. Một điểm đặc biệt là thực đơn dành cho tất cả mọi người đều giống hệt nhau, từ thuyền trưởng cho đến thủy thủ thường. Tuy nhiên, mỗi bộ phận sẽ có khu vực ăn uống riêng biệt. Có thể thấy các binh sĩ khá hài lòng với chất lượng đồ ăn trên tàu. Bánh mì baguette là món ăn được yêu thích nhất. Thậm chí trên tàu còn có một phòng làm bánh chuyên biệt. Mỗi ngày cho ra lò hơn 1.800 ổ baguette tươi mới để phục vụ thủy thủ đoàn. Đối với người Pháp, vị trí này, người thợ làm bánh, là vô cùng thiêng liêng. Giải trí và thư giãn. Ngoài giờ làm việc, trên tàu sân bay cũng có những nơi để thư giãn. Bạn có thể rủ vài người bạn chơi bi-lắc, table football hoặc làm vài ván game FIFA. Tàu còn có một quán net nhỏ, Internet Cafe. Từ Warcraft, CSGO cho đến Call of Duty, tất cả đều có đủ. Đây tuyệt đối là nơi lý tưởng để xả stress. Các tiện ích như tiệm cắt tóc, cửa hàng tạp hóa, bệnh viện và phòng gym đều là trang bị tiêu chuẩn. Rèn luyện thể chất. Tuy nhiên, do phòng gym thường khá chật chội, nên trên tàu Charles de Gaulle thường xuyên tổ chức cho thủy thủ đoàn tập thể dục nhịp điệu hoặc chạy bộ ngay trên sân đáp máy bay để duy trì thể lực tốt. Văn hóa rượu vang và quy định tình cảm. Trên tàu sân bay, thậm chí còn có một quán bar. Ở đây ánh sáng mờ ảo, không khí rất tốt, mọi người có thể uống chút rượu vang và trò chuyện. Pháp là hải quân hiếm hoi cho phép uống rượu vang trên tàu. Tuy nhiên, bạn không được uống quá nhiều. Và bạn cũng không được phép nảy sinh tình cảm với nữ thủy thủ ngồi cạnh.
tàu Charles de Gaulle nghiêm cấm tuyệt đối mọi mối quan hệ tình cảm mập mờ hay yêu đương giữa các thành viên thủy thủ đoàn. Điều kiện ăn ở. Về điều kiện lưu trú, thủy thủ thường sẽ ở trong phòng 9 người, nhưng sử dụng giường 3 tầng. Đối với những người có vóc dáng cao to, không gian này khá chật chội. Khu ký túc xá của nữ binh sĩ cũng có cấu hình tương tự. Tuy nhiên, điều kiện ăn ở của sĩ quan thì tốt hơn nhiều. Họ sở hữu một căn phòng nhỏ khoảng 10 mét vuông, đồ để đặt một chiếc giường nhỏ và một bàn làm việc, không gian rộng rãi hơn rất nhiều. Bề dày kinh nghiệm chiến đấu. Là soái hạm của Hải quân Pháp, Charles de Gaulle sở hữu kinh nghiệm tác chiến cực kỳ phong phú. Tàu từng được triển khai đến biển Ả Rập vào các năm 2001, 2002, 2004, 2006, 2007 và 2010 để thực hiện các nhiệm vụ tác chiến chống lại Afghanistan. Năm 2011, tàu tham gia chiến dịch tại Libya. Năm 2015 và 2016, tàu tham chiến tại Syria để tấn công tổ chức nhà nước Hồi giáo ISIS. Tính đến năm 2017, Charles de Gaulle đã thực hiện hơn 40.000 lượt xuất kích. Cột mốc lịch sử với NATO. Đợt triển khai gần đây nhất diễn ra vào ngày 11 tháng 4 năm 2024. Lần này, Pháp đã chuyển giao quyền kiểm soát, đánh dấu lần đầu tiên tàu Charles de Gaulle thực hiện nhiệm vụ dưới sự chỉ huy trực tiếp của NATO. Có thể nói, ngoại trừ các tàu sân bay của Mỹ, Charles de Gaulle chính là tàu sân bay thiện chiến nhất thế giới. Suốt mấy chục năm qua, nó xứng đáng là quân bài chủ lực của Pháp và là anh cả của châu Âu. Tương lai, thế hệ tàu sân bay mới, vàng à? Tháng 12 năm 2020, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tuyên bố tàu Charles de Gaulle sẽ nghỉ hưu vào năm 2038. Đến lúc đó, nó sẽ được thay thế bởi tàu sân bay hoàn toàn mới thuộc chương trình PAG. Tàu sân bay mới sẽ có lượng giãn nước hơn 75.000 tấn, được trang bị lò phản ứng hạt nhân tiên tiến hơn và máy phóng điện từ MALS và hệ thống dây hãm đà thế hệ mới. Nó sẽ trở thành siêu tàu sân bay đầu tiên trong lịch sử Hải quân Pháp. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh Combo 3 nút ủng hộ mình nhé. Nếu video này đạt trên 20.000 like, trong số tới chúng ta sẽ quay trở lại bầu trời để nói về một lại chiến đấu cơ khá kén người biết, chiếc F-111. Ok, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.